phía sau là hàng cỏ, phố Ngô Sĩ Liên. Hồi bé, cứ mùa hè về là tôi với lũ bạn cùng phố rủ nhau trèo lên những cây bàng xanh rợp lá, chạy dọc theo con phố để tìm những quả bàng chín vàng rồi chia nhau ăn. Ngày đó Hà Nội vẫn còn tàu điện leng keng. Nghỉ hè là ngày nào tôi cũng đi bộ từ nhà ra cửa Nam để đi tàu điện lên bờ hồ, tức là Hồ Gươm, rồi lại đi ngược về chỉ vì thích đi tàu điện. Sau này, mãi tới năm 18 tuổi, tôi mới bắt đầu vào học trường nhạc viện, bắt đầu có bạn gái. Lúc đó tôi mới cảm nhận được mùi thơm của hoa sữa trên đường Nguyễn Du, mới thấy vẻ đẹp cuối thu của Hà Nội khi lá cây bàng chuyển thành màu đỏ, mới biết hết vẻ đẹp của Hồ Tây mỗi khi chiều xuống. Những điều đó luôn khắc sâu trong tim tôi và là hành trang tôi mang theo trong suốt cuộc đời. Lang thang hoài trên phố,
chẳng nhớ nổi một con đường. Ta còn em hàng phố cũ gieo vong và từng mái ngói xô nghiêng na na kỷ niệm. Chiều hồ Tây lao sao ngoài con sáng chợt hoàng hôn. Sau đàn yêu